Sau đây em xin gửi tặng anh Mạnh, anh Mùi, anh Dũng, anh Bình, anh Nam, anh Tằng, anh Hùng. Bá không thấy ngày về, sao tao làm Phong Lâm quay phim mấy quả đen. Bức tường cao phủ kín thép gai là nơi giam giữ những tội phạm. Có buồng giam cùng sát chân xong, vào đây mới thấy ngày dài lắm. Những đại ca đầu gấu khắp nơi, vào đây mới hay luật buồng. Cháo sườn ăn no, no thông tan, rượu cuộc pha, bò gối ngồi ngoan. Chuyện của tôi ngày xưa do chơi đùa đòi, bỏ mặc cha của tôi khuyên tôi hết lời. Theo đám bạn đi pa, bay lạc vào gần xa, những tháng ngày trôi qua thân tôi mang bao tội lỗi. Giờ ngồi trong trại giam tôi mới thấy ân hận, bạn bè thân của tôi nhưng chết nữa đi tù. Cũng chỉ vì ma túy, cũng chỉ vì ham chơi, riêng tôi ngồi nơi đây không thấy ngày về.